ở phần 2 của video, chúng ta đều đã được chứng kiến những diễn biến ác liệt nhất, gay cấn nhất của trận đánh. Cuối cùng thì trong một trận đánh quy ước, theo đúng mong muốn của giới chỉ huy quân sự Mỹ, họ đã phải nếm trải cảm giác mà người Pháp trước đây đã phải chịu đựng ở Điện Biên Phủ. Sự tuyệt vọng của hơn 6.000 lính Mỹ lúc này không khác gì với 16.000 lính Pháp hồi năm 1954 ở Điện Biên. Chỉ có một điều khác biệt duy nhất, đó là người Mỹ nắm trong tay lực lượng không quân cực kỳ mạnh với cả siêu pháo đài bay B-52 nhưng vẫn bất lực, không thể làm gì trước các đợt vây lấn của quân giải phóng. Không thể chịu đựng thêm được nữa, Johnson buộc phải ra tay. Giai đoạn 3, cuộc hành quân Pegasus. Ngày 1 tháng 4 năm 1968, chiến dịch Pegasus nhằm giải tỏa cho khe xanh bắt đầu. Sư đoàn không kỵ số 1, lực lượng cơ động mạnh nhất của lục quân Hoa Kỳ thời điểm đó, được tung vào khe xanh. Lực lượng này gồm có 3 lữ đoàn, mỗi lữ đoàn có từ 2.400 tới 3.000 quân. Ngoài ra, còn có chiến đoàn dù số 3 của quân lực Việt Nam Cộng Hòa và một tiểu đoàn pháo 105 ly cùng tham gia. Với tổng biên chế là 15.787 quân, 439 máy bay, chủ yếu là trực thăng, 1.600 xe các loại, 54 khẩu pháo 105 ly, 87 dàn rocket với 1.872 ống phóng cỡ 70 ly lắp đặt trên các dàn trực thăng vũ trang. Sư đoàn không kỵ số 1 có khả năng cơ động và hỏa lực mạnh tới mức không một đơn vị nào trên thế giới có thể có được. Khi phải dùng tới lực lượng này, chúng ta hiểu rằng người Mỹ đã phải dùng tới phương án cuối cùng. Ngay sau khi Mỹ mở cuộc hành quân Pegasus giải tỏa cho khe xanh, Bộ Tổng tư lệnh Quân đội Nhân dân Việt Nam điều động thêm sư đoàn 308 tham gia vào chiến đấu thay cho sư đoàn 325 tại chiến trường. Sư đoàn 325 được lệnh hành quân sang chi viện cho mặt trận khác. Có được sự chi viện, quân Mỹ bắt đầu mở cuộc hành quân phản công ra bên ngoài, sử dụng triệt để ưu thế từ trực thăng với số lượng máy bay trực thăng cả chiến đấu và vận tải đông đảo của mình. B-52 tiếp tục được sử dụng để giải thảm các khu vực đóng quân hoặc nghi là có đơn vị của quân giải phóng ở đó với mục đích dọn dẹp trước cho bộ binh cơ động tấn công. Sáng ngày 1 tháng 4 năm 1968, trực thăng Mỹ đổ một tiểu đoàn không kỵ xuống Bồng Nho, Động Tro và Úc Nghi, đổ một đại đội pháo binh xuống khe xanh. Ngày 2 tháng 4 năm 1968, trực thăng Mỹ đổ một tiểu đoàn không kỵ xuống Làng Cát và một tiểu đoàn khác xuống Cà Lu. Tại Cà Lu, tiểu đoàn không kỵ 1/5 của Mỹ đụng độ một tiểu đoàn quân giải phóng ở đây. Một trận ác chiến nổ ra, tiểu đoàn 1/5 của Mỹ bị thiệt hại nặng. Trung tá Ranco, tiểu đoàn trưởng thiệt mạng. Tiểu đoàn 2/5 lập tức được điều tới hỗ trợ, nhưng quân giải phóng đã rút lui. Ngày 3 tháng 4, quân Mỹ tiếp tục cho 200 lần chiếc trực thăng đổ lữ đoàn 1 không kỵ xuống Pa-ca, Làng Con, cao điểm 420, Cô Nhôm. Ngày 4 tháng 4, với ý định đánh chiếm cao điểm 471, khống chế vùng Tây Nam Tà Cơn, Mỹ dùng hỏa lực mạnh từ pháo binh và không quân bắn phá dữ dội nhiều giờ vào cao điểm. Sau đó, cho trực thăng đổ tiểu đoàn 1 thủy quân lục chiến ra nghênh chiến, nhưng bị một đại đội phía quân giải phóng chặn đánh. Trận chiến giằng co kéo dài từ 10 giờ sáng tới 15 giờ chiều nhưng vẫn bất phân thắng bại. Chỉ huy quân Mỹ quyết định dùng trực thăng đổ thêm một tiểu đoàn không kỵ tới, tiếp tục tổ chức đánh chiếm cao điểm 471. Ở hướng chiến đấu khác, Mỹ tiếp tục sử dụng chiến thuật trực thăng vận để tiến hành đổ quân phản công. Sáng ngày 4 tháng 4, sau khi cho pháo binh và trực thăng vũ trang bắn phá hàng giờ đồng hồ vào trận địa chốt Làng Khoai, một tiểu đoàn Mỹ chia làm 2 mũi tấn công vào thẳng chốt Làng Khoai. Tại đây, chỉ có 20 binh sĩ quân giải phóng chốt giữ. Trong ngày hôm đó, 5 đợt tấn công của quân Mỹ đã bị bẻ gãy, thương vong gần 100 lính. Đợt tiến công thứ 3, đại đội phó Bùi Ngoãn bị thương gãy chân, đã yêu cầu một chiến sĩ dùng lưỡi lê cắt phần chân bị gãy để tiếp tục chiến đấu chỉ huy và đã hy sinh tại trận địa. Sau một ngày chiến đấu, 20 chiến sĩ đã bị thương vong mất 10, trận địa bị phá hoại một phần nên chiều hôm đó, phía quân giải phóng rút lui về tuyến 2 để chốt giữ. Chốt Làng Khoai còn chiến đấu liên tục đến ngày 7 tháng 4 thì được lệnh rút lui sang phía Nam để phối hợp với hỏa lực tiếp tục đánh quân Mỹ. Nhưng tiêu biểu nhất phải kể đến trận cao điểm 595. Tại chốt 595 diễn ra trận chiến ác liệt nhất trong suốt 2 ngày, từ ngày 6 đến ngày 7 tháng 4, được gọi là kỳ tích 1/40. Phía quân giải phóng chỉ có 2 tiểu đội chặn đánh 2 tiểu đoàn Mỹ trong vòng 2 ngày, được ghi nhận là đã triệt hạ gần 200 lính Mỹ. Riêng chiến sĩ Nguyễn Hữu Bảo diệt 79 lính Mỹ. Cuộc chiến dịch đã được tuyên dương anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân. Sau những đợt phản công từ sư đoàn kỵ binh bay số 1 với sức cơ động và hỏa lực áp đảo, quân Mỹ vẫn lấn dần đến khe xanh. Ngày 6 tháng 4, các đơn vị không kỵ đã bắt tay được với thủy quân lục chiến bên trong căn cứ tại cao điểm 471. Sau đó, tiểu đoàn 1/9 thủy quân lục chiến bắt đầu càn quét khu vực xung quanh căn cứ, khởi đi từ cao điểm 552 rồi đến cao điểm 681 nhưng không gặp một sự kháng cự nào. Sau giai đoạn bị bất ngờ bởi hỏa lực từ đơn vị tiếp viện cực mạnh của Mỹ, phía quân giải phóng cũng đã tổ chức lại lực lượng và có những đòn đánh đáp trả. Sáng ngày 5 tháng 4, tiểu đoàn 4 trung đoàn 24 quân giải phóng bất ngờ tiến công, loại khỏi phòng chiến đấu gần 100 lính không kỵ trên cao điểm 400. Tiếp theo đó, trung đoàn 24 tổ chức tăng viện, bám đánh cực kỳ rát
khiến lực lượng của Mỹ và Việt Nam Cộng Hòa bị thương vong nặng, buộc phải rút lên cao điểm co cụm phòng thủ. Sáng ngày 7 tháng 4, chiến đoàn dù số 3 quân lực Việt Nam Cộng Hòa với 132 máy bay lên thẳng đổ bộ xuống Tây Bắc làng vây, bất ngờ bị pháo binh quân giải phóng tập kích trúng đội hình. Gần 100 lính Việt Nam Cộng Hòa bị loại khỏi vòng chiến đấu. Cùng ngày 7 tháng 4, ở hai cao điểm 552 và 689, tiểu đoàn 1 trên 9 của Thủy quân lục chiến Mỹ cũng bị pháo kích bằng súng cối dữ dội, khiến nhiều lính Mỹ thương vong. Để tạo hành lang an toàn, quân Mỹ tiếp tục cho quân đánh đống ra các cao điểm. Những ngày sau đó, chiến sự vẫn diễn ra ác liệt tại gần 20 cao điểm bên ngoài khe xanh và cứ điểm làng vây. Ngày 14 tháng 4, phía Mỹ công bố chiến dịch Pegasus kết thúc và khe xanh được giải vây thành công. Song thực tế, quân Mỹ mới chỉ tạo được một tuyến tiếp viện đến khe xanh từ hướng đông. Ba mặt còn lại của căn cứ vẫn bị vây lỏng. Các trận đánh ác liệt vẫn diễn ra và quân Mỹ vẫn thường xuyên bị tập kích. Cùng thời gian trên, tại hướng đông, sư đoàn 320 quân giải phóng cũng tăng cường các hoạt động tác chiến. Trung đoàn 64 liên tục tấn công trên đường 9, diệt nhiều xe cơ giới và quân chiến đấu của Mỹ. Nhiều mũi tiến quân của Mỹ nống ra phá thế vây hãm ở khu vực Cồn Tiên, Dốc Miếu, Quán Ngang, An Thái đã bị Trung đoàn 48 quân giải phóng chặn đánh tiêu hao. Trong giai đoạn từ 19 đến 24 tháng 4, phía Mỹ tổ chức phản công mạnh và giành được nhiều điểm cao bên ngoài khe xanh. Phía quân giải phóng chủ động rút lui, bỏ các cao điểm và tổ chức phục kích các tuyến hành quân của đối phương. Cuối tháng 4 năm 1968, quân Mỹ và Việt Nam Cộng Hòa buộc phải kết thúc cuộc hành quân Pegasus và Lam Sơn 207 khi ý định giải tỏa cho khe xanh chưa thực hiện được. Dù sao, các cuộc hành quân của Mỹ đã đẩy được một số mũi vây lấn ra xa, chiếm lại được một số khu vực chốt quan trọng ở khu vực xung quanh khe xanh, gây ra thiệt hại lớn về quân số và trang bị vũ khí kỹ thuật cho đối phương. Nguy cơ việc khe xanh bị tiêu diệt hoàn toàn như Điện Biên Phủ đã được tháo gỡ. Về phía quân giải phóng, sau khi vòng vây đã bị quân Mỹ chọc thủng trong chiến dịch Pegasus, các đơn vị cũng bắt đầu giai đoạn 4, khôi phục thế vây lớn và tiếp tục tạo sức ép, buộc Mỹ phải rút bỏ khe xanh. Giai đoạn 4, người Mỹ rút khỏi khe xanh. Ngày 4 tháng 5, quân giải phóng bất ngờ tập kích cao điểm 552 của Mỹ, đánh thiệt hại nặng 2 đại đội không kỵ, 1 đại đội thủy quân lục chiến của Mỹ, phá hủy 4 khẩu pháo 105 ly, 9 khẩu cối 106,7 ly. Cùng thời gian, ở hướng Tây và Tây Bắc khe xanh, Trung đoàn 66 thực hành bao vây kiềm chế các cao điểm 832, 689. Ở hướng Đông Nam, Trung đoàn 9 tiến công áp sát làng Khoai, tổ chức đánh bại một mũi phản kích của Mỹ, bắn rơi 3 máy bay trực thăng và tiêu diệt, làm bị thương nhiều lính Mỹ. Trên tuyến đường 9, liên tục trong các ngày 14 và 15 tháng 5, quân giải phóng đã tổ chức một số trận tập kích ở Nam làng Khoai, gây khó khăn cho việc tiếp vận cho khe xanh của quân Mỹ. Trong khi các sư đoàn 304 và 308 đẩy mạnh hoạt động ở Tà Cơn, đường 9, thì sư đoàn Đồng Bằng cũng chiến đấu, tạo thế liên hoàn trên cánh phía đông của mặt trận. Quân giải phóng đã đánh chìm được nhiều tàu chở hàng của Mỹ trên sông Cửa Việt. Và tiêu biểu nhất là vào chiều ngày 2 tháng 5, tiểu đoàn 3 và tiểu đoàn 6 phối hợp cùng với pháo binh và các đơn vị bộ đội địa phương đã đánh thiệt hại nặng tiểu đoàn 2 trung đoàn 4 của Thủy quân lục chiến Mỹ. Bộ chỉ huy của Mỹ quyết định tung thêm một trung đoàn và một tiểu đoàn nữa tăng viện cho khe xanh, tổ chức cuộc hành quân giải tỏa khe xanh lần thứ 2 với mật danh Scotland 2 để kéo giãn đội hình vây lấn của quân giải phóng, tạo điều kiện cho ý định rút bỏ khỏi khe xanh. Đến ngày 18 tháng 5, chỉ huy Thủy quân lục chiến Mỹ đã quyết định bốc hết lực lượng rải rác ở các cao điểm phía Bắc khe xanh, đưa về tăng cường cho đường 9, Nam Tà Cơn và Đông Hà Cửa Việt ở phía Tây và Đông. Nhưng sau một tháng chiến đấu, kết quả thì cũng chẳng có gì mới. Thêm khoảng 1.000 lính Mỹ nữa thương vong. Chiến dịch Scotland 2 kết thúc. Lực lượng Mỹ ở khe xanh còn lại 5 tiểu đoàn thủy quân lục chiến, trong đó có một bộ phận rải rác dọc đường 9 để bảo vệ tuyến tiếp tế cho khe xanh và bảo đảm yểm hộ kịp thời, hiệu quả cho việc rút lui của quân Mỹ ra khỏi khe xanh khi cần thiết. Ngày 26 tháng 6, Đại tướng Abraham, chỉ huy quân Mỹ ở Việt Nam, đã ra lệnh tiến hành chiến dịch Charlie, tổ chức cho lính Mỹ rút bỏ khỏi khe xanh. Quân Mỹ tại khe xanh được lệnh phá hủy tất cả các công trình, vũ khí hạng nặng không thể di tản để tránh lọt vào tay đối phương. Tuy cuộc rút lui được sắp đặt rất bài bản, thế nhưng nhiều đợt rút lui của quân Mỹ vẫn bị quân giải phóng phát hiện và tổ chức đánh chặn. Do những hoạt động tích cực của quân giải phóng nên cuộc hành quân rút khỏi khe xanh của Mỹ phải kéo dài gần 20 ngày. Đến tận ngày 15 tháng 7 năm 1968, quân Mỹ mới rút hết về tập trung ở Cà Lu, Tân Lâm. Quân giải phóng đã làm chủ đường 9, đoạn từ La Bảo đến sát Cà Lu, trừ cứ điểm Động Chi, kiểm soát toàn bộ khu vực khe xanh, một địa bàn chiến lược quan trọng ở phía tây đường 9. Người lính Mỹ cuối cùng rút khỏi khu vực vào ngày 25 tháng 7. Trước đó, ngày 9 tháng 7 năm 1968, lá cờ mặt trận dân tộc giải phóng miền Nam Việt Nam được cắm trên cột cờ sân bay Tà Cơn. Trong gần 20 ngày chặn đánh quân Mỹ rút lui, quân giải phóng ghi nhận loại khỏi vòng chiến đấu 1.333 lính Mỹ cùng rất nhiều máy bay, xe cơ giới. Trận Điện Biên Phủ với người Mỹ. Sở dĩ chiến dịch đường 9 khe xanh
được mệnh danh là trận Điện Biên Phủ thứ hai vì giữa hai trận đánh này đều có những điểm tương đồng. Thứ nhất, cả Khe Sanh và Điện Biên Phủ đều được Mỹ và Pháp xây dựng thành một cứ điểm phòng thủ kiên cố và mạnh mẽ bậc nhất tại chiến trường thời điểm đó. Người Pháp xây Điện Biên Phủ kiên cố bao nhiêu thì người Mỹ xây dựng Khe Sanh còn hiện đại và mạnh mẽ gấp hàng trăm lần. Điểm tương đồng thứ hai là địa hình đều rất hiểm trở, khó tiếp cận. Chỉ có thể tiếp cận Điện Biên Phủ bằng đường không, còn với Khe Sanh, ngoài việc tiếp cận bằng đường không, còn có thêm cách tiếp cận bằng đường bộ thông qua đường 9. Về tính chất, cả hai trận đánh lúc bấy giờ đều trở thành tâm điểm chú ý của báo chí và các cơ quan công luận khác, và cả hai trận đánh đều là nơi mà Mỹ và Pháp tập trung phần lớn quân đội trên chiến trường về đó. Tổn thất phía quân giải phóng là khoảng 2.500 chiến sĩ hy sinh, còn phía Mỹ thì rơi vào khoảng 2.400 lính tử trận, con số bị thương vào khoảng 5.300 binh sĩ. Tiếng vang của trận Khe Sanh lan tỏa ra không chỉ ở nước Mỹ mà còn trên cả thế giới. Vậy là Khe Sanh đã trở thành nơi mà lần đầu tiên Hoa Kỳ phải rút bỏ một căn cứ quân sự trọng yếu bởi áp lực từ đối phương. Ngay lập tức, hàng loạt các tờ báo Mỹ như Mặt trời Baltimore, hãng tin AP, thời báo New York Times, hãng tin Reuters đều đưa tin và xem đây là một thất bại lớn từ lực lượng viễn chinh hùng mạnh của Mỹ. Không giống như một số trận đánh khác, Khe Sanh đã chiếm được chú ý của truyền thông đại chúng và công luận ở Mỹ. Theo một thống kê, thì cứ 5 người lại có một người vừa chuyển từ lập trường ủng hộ sang chống chiến tranh trong khoảng cuối tháng 2, đầu tháng 3, đủ thấy sức nặng của trận Khe Sanh là như thế nào. Việc giữ vững được căn cứ Khe Sanh cho đến tháng 4 năm 1968 có thể coi là một kết quả chấp nhận được của Mỹ. Dù nhiều đơn vị bị thiệt hại nặng, song quân Mỹ không bị tiêu diệt hoặc bắt sống toàn bộ như Pháp ở Điện Biên. Song, cái giá phải trả không hề rẻ, với gần 7.500 binh sĩ thương vong chỉ trong vòng có 77 ngày, chưa kể thương vong trong 3 tháng sau đó. Quân đồn trú ở tại Khe Sanh mất gần 1/2 quân số. Tỷ lệ thương vong này của lính Mỹ còn cao hơn trong Thế chiến thứ hai. Cái giá phải trả quá đắt khiến nhân dân Mỹ cảm thấy tức giận. Về phía quân giải phóng, với việc Mỹ bỏ Khe Sanh, hàng rào điện tử McNamara coi như đã được đi vào dĩ vãng. Kế hoạch chiến lược mà Mỹ đang xây dựng nhằm cắt đứt đường mòn Hồ Chí Minh coi như phá sản. Và từ đây về sau, không còn bất cứ một căn cứ nào có thể uy hiếp trực tiếp tuyến đường của dòng hàng đưa ra tiền tuyến. Quân giải phóng nhanh chóng tận dụng kết quả thu được. Từ cuối năm 1968, mở thêm một tuyến đường Trường Sơn, thường gọi là đường Trường Sơn Đông. So với các tuyến phía Tây, đường Trường Sơn Đông ngắn hơn và ít khúc khuỷu hơn, nên việc đưa hàng hóa và bộ đội vào miền Nam nhanh chóng hơn đáng kể. Do đó, có thể nói trận Khe Sanh là trận thắng lớn nhất của năm 1968, thắng lớn hơn cả cuộc nổi dậy ở Huế, làm bàn đạp cho các chiến dịch lớn của quân giải phóng sau này, như chiến dịch Hạ Lào, chiến dịch hè 1972, v.v. Và cuối cùng là chiến dịch quyết định xuân 1975, đúng như lời Chủ tịch Hồ Chí Minh từng nói, mở đường cho những thắng lợi to lớn hơn nữa.